Các bác ạ, người đời thường rỉ tai nhau thế này. Đàn ông sa cơ lỡ vận thì thà ra gầm cầu mà ngủ, nhặt đồng nát mà ăn, chứ đừng bao giờ cắp vali về sống nhờ nhà vợ. Thú thật với các bác, tôi là Phong, năm nay 32 tuổi. Tròn 5 năm về trước, tôi đã từng cười nhạt mà bỏ ngoài tai lời dặn dạy thấm thía ấy. Bởi lẽ, đám cưới của tôi và Trâm từng là một sự kiện đình đám, rúng động cả khu biệt thự đắt đỏ. Hai gia đình chúng tôi lúc bấy giờ đúng nghĩa là môn đăng hộ đối. Xưởng mộc xuất khẩu đồ nội thất của gia đình tôi quy mô hoành tráng, lợi nhuận hàng năm chẳng hề kém cạnh chuỗi nhà hàng tiệc cưới của bố mẹ vợ. Nhưng các bác có biết không, khoảng cách từ một chàng rể quý như vàng 10 cho đến một kẻ ăn bám bị sỉ nhục mỗi ngày, nó được đo bằng gì không? Nó không đo bằng năm tháng nhạt nhòa, mà nó được đo bằng đúng một đêm thức trắng khi tờ giấy niêm phong tài sản và quyết định phá sản đập thẳng vào mặt tôi. Từ đỉnh cao danh vọng, tôi rơi phịch xuống đáy bùn lầy, và thứ dìm tôi xuống sâu nhất, cay đắng và tàn nhẫn thay, lại chính là những người mà tôi trân trọng gọi bằng bố, bằng mẹ. Đừng ai nghĩ tôi là kẻ đào mỏ hay gã chạn vương nhòm ngó gia sản nhà vợ ngay từ đầu. Lý do tôi bước chân vào ở rể trong căn biệt thự này xuất phát từ một giao kèo tưởng chừng như rất vẹn toàn. Trâm là cô con gái độc nhất vô nhị của ông bà. Ngày chúng tôi bàn chuyện cưới xin, bố mẹ vợ tôi dõng dạc tuyên bố họ vừa cất xong một căn siêu biệt thự lớn nhất khu làm quà hồi môn, chỉ đổi lấy một điều kiện duy nhất là vợ chồng tôi phải dọn về sống chung. Ông bà bảo, nhà neo người, không muốn con gái rượu phải chịu cảnh đi làm dâu nhà người ta. Bố mẹ ruột của tôi khi ấy đang sống yên ấm trong một cơ ngơi riêng bề thế, lại mang tư tưởng vô cùng cởi mở của những người làm kinh doanh. Thấy tôi yêu Trâm thật lòng, thương cô ấy từ bé đã quen sống nhung lụa, tôi gật đầu đồng ý ở rể để chứng minh tình yêu của mình. Tôi đinh ninh rằng, đàn ông sức dài vai rộng, kiếm ra tiền, đàng hoàng tử tế, thì ở đâu cũng là nhà, ai cũng là bố mẹ. Nào ngờ, cái gật đầu vì tình yêu năm ấy lại là bản án chung thân cho lòng tự trọng của tôi sau này. Trước khi biến cố ập đến, mỗi lần tôi lái chiếc xe hơi đỗ xịch trước cổng, mẹ vợ tôi, bà Khuê, luôn đon đả chạy ra tận bậc thềm để đón. Bữa cơm gia đình nào bà cũng gắp miếng ngon nhất vào bát tôi, miệng không ngớt lời tự hào khoe khoang với xóm giềng về cậu con rể tuổi trẻ tài cao. Bố vợ tôi thì thường xuyên gọi tôi vào phòng trà, cởi mở bàn chuyện làm ăn thương trường, coi tôi như người ruột thịt sẽ gánh vác cả cơ ngơi của ông sau này. Còn Trâm, vợ tôi, lúc đó cũng nhìn chồng bằng ánh mắt ngưỡng mộ ngập tràn. Tôi chễm chệ trên đỉnh cao của hạnh phúc, tự tin rằng cuộc đời mình đã viên mãn. Nhưng rồi bão tố thương trường ập xuống không báo trước, biến cố kinh tế toàn cầu khiến chuỗi cung ứng đứt gãy hoàn toàn, hàng loạt lô hàng đồ gỗ sồi xuất khẩu sang châu Âu của gia đình tôi bị kẹt lại ở cảng và trả về, trong khi mọi nguồn vốn liếng đều nằm chết dí ở đó. Các đối tác lớn lần lượt quay lưng để tự cứu lấy mình, nợ nần ngân hàng dội lên thành núi. Chỉ trong vòng vỏn vẹn 6 tháng ngắn ngủi, từ một giám đốc vung tiền không cần nghĩ, tôi mất sạch sành xanh. Bố tôi ngã bệnh gục tại chỗ vì cú sốc quá lớn. Mẹ tôi gạt nước mắt, bán nốt căn nhà cuối cùng ở quê để lo viện phí và trả một phần lương cho những người thợ mộc khốn khổ. Bố mẹ tôi đành phải dắt díu nhau về tá túc tạm bợ trong gian nhà thờ tổ họ tộc dột nát ở quê. Căn nhà của bố mẹ ruột mất đi, tôi chính thức trắng tay, gánh trên vai khoản nợ khổng lồ và trở thành một kẻ vô sản đúng nghĩa đen. Ngày tôi nộp đơn tuyên bố phá sản công ty, lê từng bước chân nặng trĩu như đeo chì về căn biệt thự của nhà vợ, tôi vẫn ngây thơ ngỡ rằng mình sẽ tìm được một bến đỗ bình yên, một sự an ủi từ những người thân yêu nhất để làm lại từ đầu. Bước qua cánh cửa chạm trổ tinh xảo mà tôi từng tự hào đóng góp tiền bạc để mua sắm, thứ đón chờ tôi không phải là mâm cơm nóng hổi hay cái ôm động viên, mà là một bầu không khí lạnh lẽo cắt da cắt thịt. Bố vợ tôi đang ngồi vắt chân đọc báo ở phòng khách. Thấy bóng tôi lầm lũi bước vào, ông không thèm ngẩng mặt lên lấy một giây. Mẹ vợ tôi ngồi gọt trái cây ở sofa bên cạnh, liếc nhìn tôi bằng nửa con mắt rồi bĩu môi. Trâm đâu rồi hả mẹ? Tôi cất giọng uể oải mệt mỏi hỏi. Nó đi làm đẹp với bạn từ đầu giờ chiều rồi. Ở nhà nhìn cái bản mặt ủ rũ của anh, chắc nó phát điên mất. Bà Khuê đáp lời, giọng nói giáo hoảnh, nhạt nhẽo, khác hẳn cái vẻ đon đả ngọt ngào ngày thường. Tôi sững người, cố nuốt cục nghẹn đắng ngắt xuống cổ họng. Công ty con, bên ngân hàng họ chính thức niêm phong rồi bố mẹ ạ.
Tôi nói khe khẽ, trong lòng vẫn le lói một tia hy vọng mỏng manh rằng họ sẽ nói một lời cảm thông. Bố vợ tôi gấp tờ báo lại cái rụp, vứt mạnh xuống mặt bàn kính. Tôi biết từ sáng sớm rồi, anh làm ăn cái kiểu gì mà để đến nông nỗi bại sản thế này. Bây giờ mang tiếng bôi cho chát chấu vào cả cái nhà này. Người ta chỉ mặt tôi mà cười rêu rao là có thằng con rể vỡ nợ, nợ nần đầm đìa khắp nơi. Bố, con đâu có muốn thế. Thời buổi kinh tế khó khăn chung, gồng gánh mãi cũng không thấu. Tôi lúng túng cố gắng giải thích. Khó khăn cái nỗi gì? Mẹ vợ tôi cắt ngang lời, ném mạnh con dao gọt trái cây xuống khay, phát ra tiếng chát chúa. Kém cỏi thì tự nhận là kém cỏi đi. Ngày xưa thấy nhà anh cũng gọi là có bát ăn bát đẻ, môn đăng hộ đối đàng hoàng, thì tôi mới gật đầu gả con Trâm cho. Giờ thì hay rồi, rước một cục nợ to tướng, vứt chễm trễ giữa nhà. Mẹ, sao mẹ lại nói những lời như thế? Con trắng tay, nhưng con vẫn còn sức dài vai rộng, con sẽ nỗ lực làm lại từ đầu. Tôi cảm thấy máu nóng dồn lên tận đỉnh đầu, lòng tự trọng bị chà đạp, tổn thương sâu sắc. Bằng cái gì? Bằng hai bàn tay trắng bóc của anh hở? Bà Khuê cười khẩy một tiếng nhạt toẹt. Cái nhà này không phải là cái miếu mạo để chứa chấp người vô dụng. Cái Trâm nó từ bé đã quen sống sung sướng, trải thảm đỏ rồi. Anh định bắt con gái vàng con gái bạc của tôi đi ăn mày, chịu khổ cùng anh chắc. Cuộc hội thoại đầu tiên ấy mới chỉ là phát súng mở màn cho chuỗi ngày tôi sống không bằng chết ngay trong chính căn nhà mà mình từng coi là tổ ấm. Vợ tôi, người đầu ấp tay gối, thề non hẹn biển, cũng quay ngoắt ái độ 180 độ chỉ sau một đêm. Cô ấy bắt đầu cằn nhằn, đay nghiến tôi về mọi thứ râu ria nhỏ nhặt. Những bữa cơm gia đình vốn dĩ là lúc quây quần đầm ấm, nay biến thành những phiên tòa phán xét tôi không thương tiếc. Chỉ cần tôi lỡ gắp một miếng thịt ngon, ánh mắt mẹ vợ đã liếc sang sắc như dao cạo, kèm theo câu nói bóng gió châm chọc. Ở đời, có làm ra tiền thì mới có quyển nhài nốt. Kẻ ăn bám thì tốt nhất nên biết thân biết phận mà nuốt ít đi một chút cho người khác nhờ. Vợ tôi ngồi ngay bên cạnh, nghe mẹ nói vậy cũng tuyệt nhiên chẳng mở miệng bênh vực chồng lấy nửa lời. Chỉ cắm mặt lướt điện thoại rừng rừng như không nghe thấy gì. Từ một vị khách quý, tôi bị giáng cấp thẳng thừng xuống thành một kẻ thừa thãi, một cái gai nhức nhối trong mắt cả gia đình họ. Sự tàn nhẫn của quy luật mạnh vì gạo, bạo vì tiền, nó bào mòn nhân tính con người ta nhanh đến mức chóng mặt. Đỉnh điểm là vào một buổi chiều mưa tầm tã. Sau chuỗi ngày chạy vạy khắp nơi gửi hồ sơ xin việc trong vô vọng, tôi đội mưa đạp xe đạp cũ mượn được của cậu bảo vệ khu phố về nhà. Vừa bước chân lên đến tầng 2, tôi điếng người khi thấy toàn bộ quần áo, đồ đạc cá nhân của mình bị vứt chỏng chơ thành một đống lộn xộn ngoài hành lang. Mẹ vợ tôi đứng khoanh tay trước cửa phòng ngủ của hai vợ chồng, mặt lạnh tanh. Từ tối nay, anh dọn đồ sang cái phòng chứa đồ cũ cuối dãy mà ngủ. Còn Trâm dạo này làm việc căng thẳng hay mất ngủ, nó phàn nàn anh ngáy to làm nó không chợp mắt được. Nhưng thưa mẹ, cái phòng đó vừa chật vừa ẩm mốc, lại không có lấy một cái cửa sổ thông gió. Tôi bàng hoàng đáp lại. Chứ anh còn muốn đòi hỏi cái gì nữa? Sống bám rễ vào cái nhà này rồi còn muốn nằm đệm kim đan phòng máy lạnh à? Không ở được thì tự cuốn xéo ra ngoài đường mà tìm chỗ. Cửa nhà này mở sẵn không ai giữ anh đâu. Nói xong bà ta đóng sầm cửa lại. Tôi đứng chôn chân giữa hành lang vắng lặng, nhìn đống quần áo nhàu nhĩ của mình. Nước mắt ứa ra đắng nghét. Đàn ông 32 tuổi, từng tung hoành thương trường, giờ đây phải lầm lũi ôm đống đổ rách rưới chui rúc vào một xó xỉnh tối tăm như một con chó lạc chủ. Nếu các bác nghĩ việc ngủ trong phòng kho là tận cùng của sự nhục nhã, thì các bác lầm to rồi. Cơn ác mộng thực sự, cái sự thật tàn nhẫn chát chúa nhất về cuộc hôn nhân hào nhoáng này, nó nằm ở ngay đằng sau thái độ rừng rưng của vợ tôi. Tôi muốn cho các bác biết bộ mặt thật của những kẻ mang danh tri thức lắm tiền nhiều của, để các bác thấy khi đồng tiền xoay chiều, tình nghĩa vợ chồng cũng chỉ là một ván bài lật ngửa không hơn không kém. Cái kho chứa đồ nằm tít ở cuối hành lang tầng 2, rộng chưa đầy 10 mét vuông. Nơi đó chứa đủ thứ hầm bà lằng từ quạt máy hỏng, đệm cũ đến những thùng xốp bám đầy bụi bặm. Không có cửa sổ, không có quạt thông gió, mùi nấm mốc xộc thẳng vào mũi làm tôi ho sặc sụa. Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh Chuyện Người Ta. Nếu đây là lần đầu tiên bạn ghé kênh và chưa đăng ký, thì hãy bỏ chút thời gian đăng ký kênh để ủng hộ chúng tôi nhé. Đêm đầu tiên ngủ ở đó, tôi trải tạm cái chăn mỏng xuống nền gạch lạnh lẽo, nhìn lên trần nhà loang lổ vết ố vàng mà nước mắt cứ trào ra.
Tôi không khóc vì tiếc nuối cái nệm êm ái phòng điều hòa. Tôi khóc vì xót xa cho chính lòng tự trọng của một thằng đàn ông đang bị xé nát tơi tả. Sáng hôm sau, tôi thức dậy từ lúc 5:30, dọn dẹp qua cái chỗ ngủ tồi tàn rồi bước xuống bếp định pha một gói mì tôm anh lót dạ để bắt đầu ngày mới đi xin việc. Vừa rót nước sôi, mẹ vợ tôi, bà Khuê, đã xúng xính váy áo đi từ trên lầu xuống. Thấy tôi, bà ta dừng lại, ánh mắt rà soát từ đầu đến chân tôi như nhìn một thứ rác rưởi trôi dạt vào nhà. Anh định ăn sáng rồi đi đâu đấy? Bà Khuê cất giọng hạch sách. Dạ, con ăn tạm gói mì rồi đi phỏng vấn xin việc mẹ ạ. Con gửi hồ sơ vào mấy công ty kho vận, hy vọng họ nhận. Tôi cúi đầu đáp lời, cố gắng giữ thái độ chừng mực nhất có thể. Bà ta hừ lạnh một tiếng, bước tới bàn ăn, rót một ly nước lọc rồi dõng dạc tuyên bố. Tiện đây, tôi cũng nói thẳng cho anh biết, nhà này kinh doanh nhà hàng, tiền bạc làm ra cũng là mồ hôi nước mắt, không có dư giả để nuôi báo cô người dưng. Từ tháng này trở đi, anh ăn uống tự túc, không được đụng vào đồ trong tủ lạnh. Tiền điện, tiền nước, tiền rác, mỗi tháng anh đóng 3 triệu đồng cho tôi. Không có tiền thì xách vali ra khỏi cửa, nhà này không làm từ thiện. Tôi sững sờ đánh rơi cái thìa xuống mặt bàn. Mẹ tính toán với con đến mức này sao? Con đang lúc khốn đốn trắng tay, mẹ cho con khất vài tháng, khi nào có việc làm ổn định, con sẽ gửi mẹ sòng phẳng không thiếu một đồng. Khất là khất thế nào? Anh tưởng cái nhà này là cái chợ à mà bớt 1 thêm 2. Không có tiền thì ra ngoài đường mà tìm chỗ chui rúc. Bà ta trừng mắt nhìn tôi, rồi nguẩy mông bước thẳng ra cửa, nơi chiếc xe hơi sang trọng đang đợi sẵn. Bát mì tôm chưa kịp ăn đã trương phình, nuốt vào bụng đắng ngắt. Tôi xách chiếc xe máy cũ mềm, thứ tài sản duy nhất không bị ngân hàng siết nợ, vì giá trị quá thấp, lao ra đường. Giám đốc phá sản, nợ nần mang tên mình trên hệ thống tín dụng đen đỏ, chẳng có công ty nào dám nhận một kẻ mang hồ sơ rủi ro cao như tôi vào làm quản lý hay nhân viên văn phòng. Tuyệt vọng, tôi đành hạ mình đăng ký chạy xe ôm công nghệ và đi giao hàng tiết kiệm. Cả một ngày dài đội nắng phơi mưa, khói bụi mịt mù, tôi kiếm được vỏn vẹn 300.000 đồng. Cầm những tờ tiền lẻ ướt đẫm mồ hôi trên tay, tôi xót xa nghĩ đến những ngày mình ký những tờ séc hàng trăm triệu đồng mà tay không hề run. Tối mịt tôi mới mò về đến nhà, toàn thân rã rời đau nhức, cái dạ dày thì sôi lên sùng sục vì cả ngày chỉ cắn một chiếc bánh mì không. Vừa dắt xe vào sân, tôi đã thấy Trâm xúng xính trong chiếc váy dạ hội lấp lánh, tay xách chiếc túi hiệu mới toanh trị giá hàng chục triệu đồng, xịt nước hoa thơm nức mũi, chuẩn bị bước lên xe taxi. Em đi đâu muộn thế này? Tôi níu tay cô ý lại, ánh mắt lộ rõ vẻ mệt mỏi, xen lẫn bàng hoàng. Trâm giật mạnh tay ra, vỗ vỗ lại vết nhăn trên váy, lườm tôi một cái sắc lẹm. Tôi đi dự tiệc rượu với mấy đối tác của công ty. Anh nhìn lại bộ dạng của anh đi, mồ hôi chua loét, quần áo sộc sạch như gã ăn mày. Tránh ra cho tôi đi, đừng có làm bẩn cái váy này, 15 triệu bạc đấy. Anh là chồng em đi đêm về hôm với đối tác nam, anh lo lắng hỏi han không được sao? Em xem cái nhà này, xem anh có còn là người không? Anh đi giao hàng từ sáng sớm đến giờ, bụng đói meo, về nhà không ai hỏi một câu. Cô ta cười khẩy, tiếng cười nhạt nhẽo chọc thẳng vào trái tim đang rỉ máu của tôi. Anh còn biết nhục cơ à? Anh tưởng anh vẫn là giám đốc oai phong lẫm liệt ngày xưa chắc. Anh bây giờ chỉ là một thằng xe ôm giao hàng, một kẻ ăn bám nhà vợ. Lo thân anh chưa xong thì lấy tư cách gì mà quản tôi? Tôi nói cho anh biết, tốt nhất anh cứ câm miệng lại mà sống cho qua ngày, đừng có chọc tức tôi. Nói rồi, Trâm dứt khoát quay lưng bước lên xe taxi, cánh cửa đóng sập lại, bỏ lại tôi đứng chôn chân giữa sân gạch lạnh lẽo. Ánh đèn hậu lùi dần rồi khuất bóng vào màn đêm, y hệt như chút tình nghĩa phu thê cuối cùng giữa chúng tôi vừa bị cô ta ném thẳng xuống cống. Tôi lết từng bước chân nặng nhọc lên cái kho chứa đồ tầng 2. Ngồi thu lu trong góc tối mịt mù, tôi lấy 300.000 đồng tiền công từ túi áo ra, vớt phẳng phiu từng tờ một. Tôi chợt nhận ra, sự nghèo khó không làm con người ta chết ngay lập tức, nhưng sự khinh bỉ tận cùng của chính người vợ từng đồng cam cộng khổ mới là nhát dao chí mạng, cắt đứt mọi hy vọng cuối cùng. Suốt 1 tháng trời ròng rã, kể từ ngày bị tống cổ lên cái phòng kho ở cuối hành lang tầng 2, cuộc sống của tôi trôi qua không khác gì một bóng ma lầm lũi. Cứ đúng 5 giờ sáng, khi cả nhà vợ còn đang say giấc nồng trong chăn ấm nệm êm, tôi đã phải rón rén thức dậy, dắt chiếc xe máy sộc sạch ra khỏi cổng để bắt đầu một ngày chạy xe ôm công nghệ. Bữa sáng của tôi thường chỉ là ổ bánh mì không giá 5.000 đồng, nhai vội vã bên lề đường.
Tôi cày cuốc không dám nghỉ một ngày nào, nhặt nhạnh từng cuốc xe 20-30 ngàn đồng giữa cái nắng cháy da cháy thịt của trưa hè, cốt chỉ để gom cho đủ số tiền 3 triệu đồng, đóng tiền điện nước như lời mẹ vợ đã xỉa xói. Cái mày tôi cầm xấp tiền lẻ, vuốt cho thật phẳng phiu, rụt rè đưa cho bà Khuê, mẹ vợ tôi. Bà ta dùng đúng 2 ngón tay cái và trỏ để kẹp lấy xấp tiền, vẻ mặt nhăn nhó như thể đụng phải thứ gì ô uế lắm. Bà ta quay sang nói với cô giúp việc đang lau nhà ngay bên cạnh. Mang xấp tiền này ra ngoài sân xịt cồn sát khuẩn đi, mùi mồ hôi chua loét nồng nặc cả phòng khách rồi. Đúng là cái ngữ ít học làm việc chân tay, mang tiền về cũng bốc mùi bẩn hàn. Tôi đứng chết chân tại chỗ, hai bàn tay siết chặt lấy nhau đến tứa máu. Lòng tự trọng của một thằng đàn ông bị lôi ra chà đạp không thương tiếc, nhưng tôi cắn răng nhẫn nhịn. Tôi nhẫn nhịn vì tôi vẫn ngu ngốc tin rằng chỉ cần tôi cố gắng kiếm được tiền, chỉ cần tôi trả hết nợ nần, Trâm sẽ nhìn lại tôi bằng ánh mắt của người vợ hiền thục ngày xưa. Nhưng tôi đã lầm, một sai lầm mà cái giá phải trả là sự sụp đổ hoàn toàn của mọi niềm tin vào con người. Đỉnh điểm của sự đê tiện diễn ra vào một buổi trưa ngày thứ Bảy. Hôm đó, chiếc xe máy cũ mềm của tôi dở chấn đứt dây cu loa giữa đường. Không có tiền thay phụ tùng đắt đỏ, tôi đành gửi xe lại tiệm sửa chữa rồi bắt xe buýt về nhà sớm hơn dự định. Căn biệt thự im lìm, cổng chính khép hờ. Tôi lẳng lặng đi bộ qua khoảng sân trước, định bụng sẽ lên thẳng cái kho trên tầng 2 để ngả lưng một lát. Nhưng vừa bước tới gần cửa phòng khách, bước chân tôi khựng lại. Qua khe cửa khép hờ, tôi nhìn thấy một cảnh tượng khiến đất dưới chân mình như nứt toác ra. Trâm, vợ tôi, đang mặc một bộ váy ngủ lụa mỏng tang, ngồi vắt chéo chân lả lơi trên chiếc sofa đắt tiền. Ngồi ngay sát bên cạnh cô ta không phải là mẹ vợ tôi, mà là một gã đàn ông mặc áo sơ mi hàng hiệu, cổ tay đeo chiếc đồng hồ sáng loáng. Gã đó tên Khang, một đối tác làm ăn chuyên cung cấp thực phẩm cho chuỗi nhà hàng của gia đình vợ tôi. Bàn tay của Khang đang thản nhiên đặt lên đùi Trâm, vuốt ve một cách trơ trẽn. Và điều kinh khủng nhất là bà Khuê, mẹ vợ tôi, đang ngồi đối diện nhâm nhi tách trà, miệng cười tủm tỉm gật gù như một kẻ đồng loa hoàn hảo. Em tính sao với gã chồng vô dụng kia? Để anh ta ở lì trong cái nhà này mãi à? Anh nhìn bộ dạng anh ta là thấy chướng mắt lắm rồi. Khang cất giọng ngả ngớn, tay vẫn không rời khỏi người vợ tôi. Trâm nhếch mép cười nhạt, gạt nhẹ lọn tóc vương trên má. Em cứ bình tĩnh đi, em đang nhờ luật sư riêng soạn đơn ly hôn rồi. Anh nghĩ em muốn chứa chấp cái cục nợ bại sản nó chắc, nhưng phải làm sao để anh ta tự nguyện ký đơn và tự cuốn xéo ra khỏi nhà, chứ không người ngoài lại đồn đại nhà em thấy người ta sa cơ rồi hất hủi, mang tiếng cho chuỗi nhà hàng của mẹ em. Bà Khuê đặt tách trà xuống bàn, giọng the thế vang lên rõ mồn một. Thì tao bảo mày rồi, cứ coi nó như không khí, ép nó nộp thêm tiền sinh hoạt, chửi rủa nó mỗi ngày. Thằng nào có chút lòng tự trọng chả phải tự vác mặt mà đi. Nốt tháng này mà nó không chịu đi, tao sẽ gọi bảo vệ khu phố vào ném sạch đồ đạc của nó ra đường. Mẹ con mình đã tẩu tán hết số tiền phòng thân nó gửi cho mày sang tên tao từ trước khi công ty nó vỡ nợ rồi. Giờ nó ra đi chỉ ôm đúng đống nợ của công ty nó thôi, không sơ mũi được một cắc nào của cái nhà này đâu. Tai tôi ù đi, mắt hoa lên. Hóa ra ngay từ lúc công ty tôi bắt đầu có dấu hiệu chao đảo, người vợ đầu ấp tay gối của tôi đã âm thầm rút sạch tiền bạc chung để lo cho bản thân cô ta. Hóa ra sự lạnh nhạt đay nghiến suốt một tháng qua không chỉ là sự coi thường kẻ nghèo hèn, mà là một màn kịch hoàn hảo, một âm mưu được tính toán tỉ mỉ để bức tử tôi, ép tôi phải rời đi với 2 bàn tay trắng và một đống nợ ngập đầu, dọn đường cho cô ta quang minh chính đại dự nhân tình về nhà. Không kiềm chế được nữa, tôi đưa tay đẩy mạnh cánh cửa gỗ, cánh cửa đập vào tường tạo ra một tiếng rầm chát chúa. 3 con người trong phòng khách giật thót mình quay lại. Trâm luống cuống hất tay gã Khang ra, kéo lại vạt váy ngủ. Bà Khuê đứng phắt dậy, mặt biến sắc nhưng ngay lập tức lấy lại vẻ trơ trẽn thường ngày. Anh về giờ này làm gì? Anh có thói quen đi rình rập người khác từ bao giờ thế à? Trâm lắp bắp, giọng nói có phần trói lại vì nhột nhạt. Tôi bước chậm chậm vào giữa phòng khách, ánh mắt lạnh lẽo quét qua từng khuôn mặt giả tạo. Tôi không về giờ này thì làm sao biết được vợ tôi đang bàn mưu tính kế với nhân tình và mẹ đẻ để đẩy thằng chồng này ra đê. Hóa ra số tiền 3 tỷ tôi rút từ lợi nhuận công ty gửi sang tên em để phòng hờ rủi ro cho vợ con, em đã lén lút chuyển hết sang tên mẹ rồi sao? Bà Khuê dỗ ngực đánh đét một cái, hất hàm lên thách thức. Phải thì đã sao?
Tiền đó là tiền con gái tôi làm ra, tôi giữ hộ nó thì có gì sai? Anh đang nợ nần đầm đìa, để tiền trong tối anh cho ngân hàng nó siết à? Anh khôn hồn thì ký ngay cái đơn ly hôn cho rảnh nợ. Cái nhà này không có chỗ cho anh và cái thứ tình nghĩa rẻ rách của anh đâu. Tình nghĩa rẻ rách? Tôi bật cười, một nụ cười chua chát đến xé lòng. Đúng, tôi mất hết tiền tài sự nghiệp, nhưng tôi chưa bao giờ đánh mất nhân cách. Còn các người, sống trong nhung lụa bề thế mà lòng dạ thâm độc bẩn thỉu, chẳng khác gì loài cầm thú. Mày dám chửi ai là cầm thú? Gã Khàng đứng bật dậy, định lao tới chỗ tôi ra oai. Tôi lùi lại một bước, vớ lấy chiếc bình hoa bằng thủy tinh trên bàn trà, đập mạnh xuống sàn nhà. Vỡ nát, từng mảnh thủy tinh văng tung tóe dưới chân. Cả ba người họ câm bặt, lùi lại sợ hãi. Tôi nhìn thẳng vào mắt Trâm, người phụ nữ tôi từng yêu thương bằng cả sinh mệnh, dành giọt thốt lên từng chữ. Đơn ly hôn, tôi sẽ ký. Không phải vì tôi sợ các người, mà vì tôi thấy tởm lợm khi phải đứng chung dưới một mái nhà với đám người cạn tình cạn nghĩa này. Các người cứ giữ lấy mớ tiền bẩn thỉu đó mà sống cho vừa lòng. Tôi quay lưng bước thẳng lên tầng 2, vơ vội vài bộ quần áo sờn cũ tống vào chiếc ba lô bạc màu. Bước xuống nhà, tôi không thèm nhìn mặt họ lấy một lần, sải bước thẳng ra khỏi cánh cổng sắt lạnh lẽo. Bầu trời buổi trưa âm u xám xịt, cơn mưa rào bất chợt đổ ập xuống tấp vào mặt tôi rát rạt. Tôi bước đi giữa màn mưa, hai bàn tay trắng, trên lưng cõng một khoản nợ khổng lồ và một trái tim đã chết lặng. Chấm dứt chuỗi ngày làm Trạng Vương nhục nhã, tôi bước ra đời là một kẻ vô sản, nhưng ít ra tôi không còn là một con rối trong vở kịch tàn nhẫn của họ. Nếu có ai bảo với tôi rằng quả báo chỉ là một lời hù dọa dối trá, thì tôi xin lấy chính sinh mạng của thằng Phong này ra để thề với các bác. Luật nhân quả nó đến nhanh và tàn nhẫn hơn bất cứ tờ giấy đòi nợ nào. Cái ngày tôi lết bước ra khỏi căn biệt thự nhà vợ giữa trời mưa tầm tã, ôm theo một đống nợ ngập đầu và trái tim bị đâm nát bét, tôi đã từng trèo lên thành cầu, nhìn xuống dòng nước xiết, định gieo mình xuống cho xong một kiếp Trãn Vương nhục nhã. Nhưng tôi không nhảy. Và chính nhờ cái giây phút cắn răng nuốt nhục quay lưng lại với cái chết ấy, 3 năm sau, tôi mới có cơ hội tận mắt chứng kiến cái kết cục kinh hoàng của những kẻ đã từng nhẫn tâm dẫm đạp lên lòng tự trọng của tôi. Sau cái đêm dọn ra khỏi căn nhà đầy mùi tiền và sự giả tạo ấy, tôi chính thức trở thành một kẻ vô gia cư. Tôi ký giấy ly hôn không một chút do dự, để lại cho Trâm và bà Khuê trọn vẹn số tiền 3 tỷ mà họ đã âm thầm tẩu tán trước đó. Tôi thuê một căn phòng trọ nhỏ xíu, mái tôn lợp dột nát, lọt khỏm sâu trong một con hẻm ở vùng ven ngoại ô, bắt đầu làm lại cuộc đời từ con số âm. Vốn dĩ là con nhà nòi nghề mộc, tôi quyết định bán đi chiếc xe máy tồi tàn cuối cùng, sắm một bộ đồ nghề rèn sắt và xin vào làm thợ cho một xưởng gỗ tư nhân. Ban ngày tôi cưa xẻ đục đẽo, mặt cưa bay mù mịt bám đầy vào phổi. Những ngày đầu chưa quen việc nặng nhọc, hai bàn tay tôi dộp lên những bọng nước lớn, rồi vỡ ra rỉ máu dính chặt vào cán búa đau điếng. Ban đêm, tôi xin nán lại xưởng, bật chiếc bóng đèn quả nhót lờ mờ để nhận vẽ thêm bản thiết kế nội thất đến tận 2-3 giờ sáng. Những đồng tiền lẻ tôi chắt bóp từng ngày. Một nửa tôi trẻ ra gửi về quê lo thuốc thang bệnh tật cho bố mẹ, một nửa tôi gom góp trả dần cho những khoản nợ tín chấp ngày xưa. Đời thằng đàn ông rớt xuống đáy xã hội nó cơ cực và tủi nhục lắm các bác ạ. Mồ hôi rơi xuống mặt gỗ còn chưa kịp thấm, trong đầu đã phải nơm nớp lo xót ruột vì tiền cơm gạo ngày mai. Nhưng bù lại, mỗi đêm ngả lưng xuống tấm phản cứng ngắc, tôi được hít thở cái thứ không khí của sự tự do, không bị ai chửi rủa, mỉa mai hay hắt hủi. Trời đất bao la, cuối cùng cũng không tuyệt đường sống của kẻ biết cúi đầu nỗ lực. Ông chủ xưởng gỗ thấy tôi có tay nghề cao, làm việc uy tín, lại chịu thương chịu khó, bèn cất nhắc tôi lên làm quản lý đội thợ, rồi chia cho tôi 10% cổ phần lợi nhuận hàng tháng. Trong suốt 3 năm ròng rã bán mạng làm việc, tôi trả được quá nửa số nợ đầm đìa, mua được một chiếc xe tải nhỏ để chở hàng, và quan trọng nhất là tôi đã gom nhặt lại được từng mảnh vỡ tôn nghiêm của chính mình. Còn về phần gia đình vợ cũ của tôi, cái quy luật mạnh vì gạo, bạo vì tiền mà họ sùng bái tôn thờ, cuối cùng lại biến thành cái thòng lọng oan nghiệt siết chặt lấy cổ họ. Chuyện là thế này, gã Khang, cái gã nhân tình mà Trâm vội vã rước về nhà ngay sau khi hất cẳng tôi ra đường, thực chất không phải là một đại gia cung cấp thực phẩm quyền lực gì cho Cam. Hắn ta chỉ là một tay lừa đảo chuyên nghiệp, mượn mác doanh nhân để đi chăn dắt những người đàn bà nhẽ dạ cả tin và mang sẵn lòng tham không đáy. Vài tháng sau khi tôi rời đi, Khang bắt đầu rót mật vào tai mẹ con bà Khuê về một dự án bất động sản nghỉ dưỡng ở tận trong miền Nam, vẽ ra những khoản siêu lợi nhuận gấp 5 gấp 10 lần chỉ trong thời gian ngắn.
mờ mắt vì viễn cảnh tiền đẻ ra tiền, lại ỷ có sẵn số tiền 3 tỷ cướp được từ mồ hôi nước mắt của tôi. Bà Khuê dốc sạch sảnh xanh vốn liếng giao cho Khang. Thậm chí, bà ta còn ngấm ngầm mang giấy tờ của chuỗi nhà hàng tiệc cưới đang làm ăn sa sút đi thế chấp ngân hàng, vay thêm hàng chục tỷ đồng để ném vào cái bẫy dự án ma đó. Và rồi, chỉ vòn vẹn 6 tháng sau, gã Khang ôm trọn bộ số tiền khổng lồ ấy lặn mất tăm, bốc hơi khỏi thế gian không để lại dù chỉ một dấu vết mờ nhạt. Ngày ngân hàng siết nợ toàn bộ chuỗi nhà hàng, ngày đám giang hồ xăm trổ ập đến đập phá, tống cổ mẹ con Trâm ra khỏi căn siêu biệt thự. Mẹ con Trâm chính thức nếm trải cái cảm giác rớt xuống đáy vực sâu mà ngày xưa họ từng nhẫn tâm đẩy tôi vào. Tôi vô tình biết được đoạn kết bi hài này vào một buổi chiều rắc mưa rông, khi tôi tự tay lái chiếc xe tải chở bộ bàn ghế ăn đến giao cho một khách hàng ở khu nhà trọ tồi tàn sập xệ nhất nhì thành phố. Vừa vác chiếc ghế gỗ bước lên đến tầng 3, tôi bỗng nghe thấy tiếng cãi vã the thé vang lên từ cuối hành lang tối om. Mẹ có im đi không? Con đi làm công nhân may 12 tiếng một ngày đã muốn gãy rạp cái lưng rồi, về đến nhà lại nghe mẹ chỉ chiết. Mẹ tưởng con sướng lắm sao? Giọng nói ấy quen thuộc đến mức làm tôi gai ốc nổi dần dần. Tôi nín thở, nép người vào góc tường nhìn ra. Trước cửa một căn phòng trọ chật chội chưa đầy chục mét vuông, Trâm đang đứng đó. Người đàn bà kiêu kỳ, luôn dát lên người những bộ váy vóc 15-20 triệu ngày nào, giờ đây gầy gò hốc hác trong bộ đồ bộ rẻ tiền nhàu nhĩ. Tóc tai cô ta bù xù, làn da sạm đen đi vì sương gió. Ngồi thu lu trên chiếc ghế nhựa gãy chân bên trong là bà Khuê, đang ôm mặt khóc tu tu. Tạo đẻ mày ra, nuôi mày sống trên đống vàng đống bạc, giờ về giả thân tàn ma dại phải chui rúc ở cái hấc ổ chuột này. Tại mày ngu, mày rước cái thằng lừa đảo đó về làm tan nát hết cơ ngơi nhà tao. Mẹ đổ lỗi cho con à? Trầm rít lên, nước mắt giàn giụa cắt ngang khuôn mặt hốc hác. Ngày xưa chính mẹ hùa vào xúi con bỏ anh Phong, chính mẹ ép anh ấy ra khỏi nhà với 2 bàn tay trắng để dọn đường cho thằng Khang cơ mà. Bây giờ mẹ con mình đi nhặt từng đồng bạc cắc ăn mì tôn qua ngày, thì mẹ trách ai? Tôi đứng lặng yên trong bóng tối, thu trọn vẹn cảnh tượng ấy vào tầm mắt. Kỳ lạ thay, trong thâm tâm tôi không hề có một sự hả hê hay sung sướng nào trỗi dậy, cũng chẳng có lấy một tia xót xa nào nhen nhóm. Cảm giác duy nhất ngự trị trong tôi lúc đó chỉ là một sự trống rỗng đến cùng cực. Tôi lẳng lặng quay gót bước xuống cầu thang, trở về với chiếc xe tải nhỏ ám đầy mùi gỗ mùn cưa quen thuộc. Tôi nổ máy xe, hòa vào dòng người đông đúc ngoài kia. Vở kịch tàn nhẫn của họ, tôi xin phép hạ màn. Câu chuyện đến đây là hết. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Đăng ký kênh, like và chia sẻ để chuyện người ta tiếp tục mang đến những câu chuyện hay nhé.